Chào mừng các bạn đã đến với channel của mình. Thì ngày hôm nay mình sẽ có một cái vlog về hướng dẫn móc một chiếc túi len. Đây là cái video đầu tiên của mình hướng dẫn làm túi len. Hy vọng là các bạn sẽ thích cái video này. Nếu mà các bạn thích thì hãy like hoặc là subscribe kênh của mình ha. Bây giờ mình bắt đầu nha. Đây là chiếc túi mà mình sẽ hướng dẫn các bạn làm ngày hôm nay. Mình cũng có một cái chiếc túi mà mình đã làm với số mũi tương tự với số mũi của chiếc túi này luôn nha. Nó bự hơn bởi vì mình làm bằng sợi dây có kích thước to hơn. Chiều ngang của nó là khoảng 18 cm và chiều cao của nó là khoảng 15 cm. Trong khi đó thì cái chiếc túi này thì chiều ngang của nó là khoảng 13 cm và chiều cao của nó là 10 cm ha. Trước khi bắt đầu thì mình sẽ nói sơ một số thứ mà mấy bạn cần để làm chiếc túi này. Thì đầu tiên mình sẽ có một cuộn len. Mình sử dụng len này có kích thước khoảng 2mm. Đây là sợi cô tông ha. Mình sẽ dùng cái cây móc của Tulip kích thước là 4mm ha. Kim tay. Mình có một số cái móc đánh dấu và một cái kéo. Đây là những vật liệu mà các bạn sẽ cần để làm chiếc túi len này. Mình sẽ bắt đầu móc một cái đoạn chan ha. Mình sẽ tạo một cái nút thắt trước. Thì đây là cái cách tạo nút thắt của mình. Đây là tay trái của mình ha. Mình sẽ đưa cái ngón út của mình luồn dây qua đây như thế này. Và sau đó là đưa dây lên ngón trỏ và cầm nó. Và sau đó mình sẽ tạo một cái lỗ. Và mình sẽ móc luồn cái cây móc qua, mình kéo len và mình sẽ rút lại. Nó sẽ có một cái đoạn nút thắt như thế này. Mình sẽ làm lại ha. Đưa tay qua dây, để len lên ngón trỏ, tạo một cái nút thắt nhỏ, luồn kim qua, kéo len, thắt nút lại. Vậy là mình đã có một chiếc nút thắt ha. Bây giờ mình sẽ móc lên 17 mũi chan. 1 2 3. Mũi này mình gọi là mũi bính ha. 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17. Bây giờ mình đã có 17 mũi bính ha. Mình sẽ đánh dấu ở cái mũi này cho mấy bạn. Rồi tiếp theo mình sẽ tạo mũi treble. Mũi treble thì có chiều cao bằng 4 mũi bính nên mình sẽ lên 4 mũi bính nữa. 1 2 3 4. Và 4 mũi bính này sẽ được tính là một mũi treble luôn nha, các bạn nhớ nha. Bây giờ mình sẽ tạo mũi treble thứ hai ha. Mình sẽ quấn len 2 vòng lên kim và sau đó mình sẽ đâm vô cái mũi mà mình đánh dấu hồi nãy nè. Đó, mình sẽ đâm ở đây. Rồi, bây giờ mình đã có 2 mũi treble nha. Mình sẽ đánh dấu cái mũi treble thứ nhất ở đây cho các bạn. Và bây giờ mình sẽ tạo thêm một cái mũi treble nữa chung chân với cái này luôn, chung chân với cái mũi hồi nãy mình tạo nha. Các bạn nhìn ha, mình đã có 1 2 3, đây là 3 mũi treble nha. Mình sẽ làm thêm 15 mũi treble kế tiếp nha. Một cái mũi. Rồi mình sẽ móc cái len, móc qua 1 lần, móc qua 2 lần, móc qua 3 lần. Rồi mình đã có cái mũi treble thì lấy len 2 lần, nhìn xem cái mũi mình đâm ở đâu, lấy qua 1 lần, lấy qua 2 lần, lấy qua 3 lần. Rồi bây giờ mình sẽ làm cho đến hết cái cuối hàng rồi mình sẽ gặp lại các bạn ở chỗ đó hen. Mình đã vừa móc thêm 15 mũi treble nữa. Mình sẽ móc 3 mũi treble chung chân ở cho cái mũi bính này hen. Mình đã có 3 mũi treble chung chân rồi ha. Bây giờ mình sẽ bắt đầu với cái hàng bên đây để mình tạo đáy túi. Và mình sẽ đâm vô cái mũi phía ở đây nè. Đó, các bạn thấy không? Ở đây là cái mũi chung chân mình vừa mới đâm nè. Bây giờ mình sẽ đâm cái mũi kế bên, cái mũi này. Để giấu len đó, thì các bạn dùng cái sợi len các bạn để bên đây ha. Đó, bạn để sợi len bên đây rồi mình móc qua, rồi tiếp tục 1 2. Mình sẽ làm thêm một mũi nữa cho mấy bạn xem ha. Rồi
Cứ như vậy mình sẽ thực hiện tới cuối cùng ha, tới cái mũi ở đây. Mình sẽ gặp lại các bạn ở đó nha. Mình vừa mới làm thêm được 14, tổng cộng là 14 mũi treble. Bây giờ mình sẽ làm cái mũi treble cuối cùng là mũi thứ 15 ha. Mình đã vừa hoàn thành xong cái phần đáy túi, thì ở đây mình sẽ có tổng cộng là 3 mũi ở ngay đầu, sau đó 15 mũi ở thân, 3 mũi ở ngay đầu tiếp, 15 mũi ở thân. Tổng cộng mình đã có là 36 mũi treble cho dòng thứ nhất ha. Mình sẽ tháo cái kim này ra, và bây giờ mình sẽ kết thúc dòng thứ nhất bằng một mũi trượt cái chỗ đánh dấu mũi treble đầu tiên của mình. Đây thì mình sẽ đâm kim qua ha, đâm kim qua, mình sẽ tháo ra cho các bạn thấy ha. Đây là cái mũi treble. Rồi bây giờ mình sẽ đâm kim qua. Các bạn đâm làm sao mà có chữ V ở đây nha. Nhưng mà các bạn đâm vậy là không có đúng hen. Mình phải đâm vậy nè nó mới đúng. Rồi mình kéo lên, kéo thẳng qua cái phần bên kia luôn. Rồi mình đã xong cái hàng đầu tiên cho chiếc túi của mình rồi. Các bạn có thể điều chỉnh lại một tí cho nó đẹp ha. Giờ mình sẽ bắt đầu với dòng thứ hai, thì mình sẽ lên 4 mũi bính, 1 2 3 4. Đây sẽ được tính là mũi treble thứ nhất ha. Đó. Rồi mình sẽ lấy lên 2 dòng, và bây giờ mình sẽ, thay vì mình đâm ở đây, mình không có đâm ở đây ha, mình đâm cái mũi kế bên này nè. Đó, đâm vô, lấy lên 1 lần, lấy lên 2 lần, lấy lên 3 lần, rồi siết lên tí cho nó đẹp. Rồi bây giờ mình đã có mũi treble thứ hai ha. Mình sẽ làm tiếp tục như vậy, tổng cộng là 36 mũi treble cho dòng thứ hai nha. Bạn sẽ thực hiện tương tự như vậy cho đến hết ha. Rồi gặp lại các bạn ở đó nha. Mình sẽ làm mũi thứ 36. Rồi mình đã hoàn tất 36 mũi treble cho dòng thứ hai, và mình sẽ kết thúc hàng bằng mũi chuột. Thì cũng tương tự như vậy luôn, mình sẽ làm lại cho các bạn xem ha. Mình tháo cái mũi này ra, và ở đây là mũi treble thứ nhất. Mình sẽ đâm qua cái mũi này và cho nó tạo thành một cái chữ V ở trên cây kim. Sau đó mình sẽ kéo lên qua và kéo thẳng qua bên kia luôn. Rồi mình đã xong hàng thứ hai của ở chiếc túi len ha. Bây giờ mình sẽ bắt đầu với hàng thứ ba. Thì hàng thứ ba này á, thì mình sẽ thực hiện một cái kỹ thuật là dời mũi ha. Mình sẽ không có tạo chiều cao với cái mũi thứ nhất này, mà mình sẽ dời mũi qua bên đây. Mình sẽ làm một mũi bính. Đây là cái mũi mà mình cần dời mũi nè. Mình sẽ đâm kim qua, mình sẽ làm một cái mũi chuột qua. Đây là mình đã hoàn thành được cái phần dời mũi. Bây giờ mình sẽ lên 1 2 3 4. Thì 4 mũi này tương ứng với là một mũi treble. Theo cái pattern đó thì mình sẽ có một cái gaps, đúng không? Thì mình sẽ thêm một cái mũi bính nữa để mình tạo cái gaps, và sau đó mình sẽ skip cái mũi ở đây. Các bạn sẽ skip cái mũi này, không có đâm như cái mũi này. Và các bạn sẽ tạo một cái mũi treble vô cái mũi thứ 3. Rồi tạo một mũi treble. Giờ mình đã có một cái hình chữ nhật nhỏ nhỏ ở đây, là mình sẽ đánh dấu cái mũi đầu tiên cho cái đoạn thứ ba này. Cái mũi thứ tư là 1 2 3 4. Cái mũi kế bên ở đây á, thì mình sẽ skip. Mình skip thì tương ứng là mình tạo một cái mũi bính cho nó. Mình sẽ tạo một cái mũi treble cho cái mũi ở đây. Rồi bạn sẽ có được một cái pattern như thế này. Mình sẽ tạo một mũi bính, 42 dòng len, rồi mũi treble. Và các bạn sẽ thực hiện cái pattern như thế này 18 lần cho đến hết ha. Mình đã thực hiện xong tổng số mũi là 34 mũi ha. Bây giờ mình sẽ hoàn thành mũi thứ 35 và 36 và kết thúc dòng ha. Mình sẽ tạo một mũi treble và mình sẽ đâm vô mũi chỗ này. Một mũi bính. Bây giờ mình sẽ kết thúc dòng bằng mũi chuột ha. Đây là cái mũi mà mình cần phải
phải đâm vô và mình tạo mũi chuột. Mình đã hoàn thành xong cái vòng thứ 3 cho chiếc túi len ha. Và trước khi các bạn tiến hành với cái vòng thứ 4 thì mình xem lại xem là mình có bị thiếu gì không, hoặc mình đếm lại số mũi đảm bảo là công thức của mình đúng ha. Bây giờ mình sẽ bắt đầu với vòng thứ 4. Mình sẽ tiến hành bước dời mũi, móc một mũi bính, và sau đó mình sẽ đâm qua cái mũi kế bên này. Rồi mình trượt. Bây giờ mình sẽ bắt đầu với công thức ha. Mình lên 1, 2, 3, 4, 5. Bạn sẽ đánh dấu ở mũi thứ 4 giùm mình. Mình sẽ tạo một mũi treble, thì mình sẽ đâm xuyên qua cái này ha. Mình đâm xuyên qua. Rồi, tương tự hồi nãy các bạn sẽ thấy ở đây có một cái hình chữ nhật giống như cái ra ba, đúng không? Rồi bây giờ mình sẽ tạo một mũi bính, là một mũi bính. Mình sẽ tạo một mũi treble, rồi mình sẽ đâm xuyên qua đây. Rồi, mình một mũi bính. Đó, các bạn cũng làm tương tự như vậy 18 lần cho đến hết nha. Mình đã hoàn thành xong mũi treble thứ 35 ha. Lên một mũi bính là mũi 36, và mình sẽ kết thúc hàng của vòng thứ 4 này bằng một mũi chuột ha. Mình sẽ đâm vô mũi thứ 4, kéo qua chuột nó. Bây giờ mình sẽ bắt đầu tiếp tục với vòng thứ 5 cũng như vậy luôn. Mình sẽ lên một mũi và sau đó mình sẽ đâm qua bên đây để mình trượt mũi. Đó, mình đã hoàn thành xong cái mũi chuột ha. Rồi mình sẽ lên 1, 2, 3, 4, 5. Mình sẽ đánh dấu ở mũi thứ 4 này. 1, 2, mình sẽ làm một treble. Rồi, mình đã hoàn thành xong cái vòng thứ 5 ha. Mình sẽ kết thúc hàng bằng một mũi chuột. Rồi bây giờ mình sẽ làm tới vòng thứ 6. Rồi mình sẽ lên một mũi bính ngay cái phần ở đây là cái phần chân ở đây là mình sẽ đâm vô để mình tạo một mũi đơn. Rồi mình đã đánh dấu xong ha. Mũi đơn thứ 2 mình sẽ đâm kim xuyên qua cái phần hình chữ nhật này. Rồi mũi đơn thứ 2, mũi đơn thứ 3 thì mình sẽ đâm vô cái mũi treble này. Rồi mũi đơn thứ 3. Mình đã hoàn thành mũi đơn thứ 36 cho vòng số 6 ha. Mình sẽ kết thúc vòng này bằng một mũi chuột. Rồi mình sẽ đâm xuyên qua cái mũi này và chuột nó. Cơ bản thì chiếc túi đã hoàn thành rồi đó. Bây giờ mình sẽ kéo dây lên một tí như thế này. Đó, để lát nữa mình sẽ dùng cái sợi dây mình sẽ đâm xuyên vào đây. Các bạn nhìn ở đây nè, ở đây mũi treble đúng không? Thì giống bên đây là cái mũi đơn, mình sẽ đâm xuyên vào đây, rồi mình lấy len. Rồi sau đó bạn sẽ nhìn tiếp qua cái mũi treble ở đây, kéo lên thì cái mũi đơn nó nằm ở đây, rồi mình sẽ đâm kim qua, mình lấy len. Đó, nó sẽ như vậy. Rồi tiếp tục ở đây lấy len lên. Thì các bạn canh những cái lỗ ở đây là nó bằng nhau thì cho nó đẹp ha. Rồi tiếp tục một cái mũi treble ở đây, đâm kim qua, lấy len. Rồi mũi treble ở đây, đâm kim qua, lấy len. Ở cái mũi kế bên này, cái mũi treble luôn, các bạn cùng lấy len, đâm kim qua. Ở mũi này thì thay vì
các bạn đâm vô thì các bạn sẽ không đâm ha, mà thay đó các bạn sẽ đâm vào bên đây giùm mình, không đâm ở đây và đâm ở đây giùm mình. Mình có 1 2 3 4 5 6 rồi, mình phải tạo hai cái móc. Ở đây thay vì bạn đâm ở đây đúng không, thì mình không đâm mà mình sẽ skip nó và mình sẽ đâm ở cái mũi này ha, một cái mũi treble bên này nè. Mình đã hoàn thành xong những cái lỗ để lát nữa mình sẽ xỏ cái dây quai xuyên qua những cái lỗ này ha. Mình có bên mặt bên đây sẽ có là 2 4 6 8 và mặt bên đây là 2 4 6 8 ha. Đó, tương ứng như thế này nè. Cắt dây ha. Và mình sẽ cuộn dây qua để giấu dây. Và mình đã hoàn thành xong cái phần giấu dây thừa cho chiếc túi này ha. Bây giờ mình sẽ bắt đầu với cái phần làm dây quai. Thì mình sẽ có một cái sợi dây như thế này và mình lấy cái kim và mình đâm xuyên qua những cái lỗ mà hồi nãy mình vừa mới tạo qua. Bạn đâm cẩn thận ha, đừng để cho nó đâm vô mấy cái sợi của mấy cái lỗ này. Thì mình sẽ có một cái đoạn túi như thế này. Mình sẽ điều chỉnh sợi dây cho nó phù hợp với cái độ dài mà mình muốn ha. Bây giờ mình sẽ tạo một cái nút thắt cho cái dây đeo này ha. Mình đã hoàn thành xong cái phần vai túi ha. Thì mình đã thắt gút cái đầu ở đây và chừa làm một số cái cọng ru như thế này cho nó đẹp. Cái vai của mình thì dài cỡ như đây ha. Đây là cái túi mà mình đã hoàn thành, rất là xinh. Đã hoàn thành xong chiếc túi đeo chéo này ha. Các bạn thấy đó, chiếc túi này có thể được 2 cây sơn nhỏ. Nó cũng đựng được khá đó, rất là xinh. Cảm ơn các bạn đã xem. Hẹn gặp lại các bạn ở một vlog khác ha. Bye bye.